Trước bạn mượn tôi bạn đã trả đâu mà lại mượn tiếp. Ôi bạn ơi, bạn cứ tin tưởng tôi, hôm nay bạn cứ cho tôi mượn, tối nay mà đổ là tôi trả bạn cả gốc lẫn lãi luôn, cả lần trước luôn. Bạn cứ tin tưởng tôi bạn ạ. Chắc không? Chắc bạn ạ. Hơi nhiều ấy, đốt này đi ạ. Tôi nổ trắng luôn. Bao nhiêu? Thì tất đây. Trời ơi, đốt này đấy. Bạn yên tâm bạn ạ. Không có lần sau đâu. Lắm squat ạ. Thì giả là thằng squat. Nó tôi phải trả giá. Đi. Ôi, gì vậy? Thế ta đi đâu vậy ạ? Nhiều tao, đi biệt tội sao.
Sếp ơi, tiện đi. Sếp đi. Sếp ơi. À! Chú sao rồi? Có, mẹ thương.